Quỷ Cốc Tử, một trong những nhân vật bí ẩn và vĩ đại nhất trong lịch sử Trung Hoa, không chỉ là bậc thầy về binh pháp mà còn là người sáng lập ra trường phái Tung Hoành Gia, chuyên về mưu lược, ngoại giao và thuật ứng biến. Những lời dạy của ông được lưu truyền qua nhiều thế hệ, đã trở thành cẩm nang cho các bậc quân vương, quan lại và cả những thương nhân muốn thành công trên thương trường. Câu chuyện về Lý Thiện và Trương Thương, những thương nhân trẻ tuổi thời xưa, chính là những minh chứng sống động cho hai diệu kế ứng biến thần tình và đánh bại lần lượt của Quỷ Cốc Tử. Bằng sự sáng tạo, linh hoạt và khả năng thấu hiểu tâm lý con người, Lý Thiện và Trương Thương đã biến một thảm họa tưởng chừng như không thể cứu vãn thành một cơ hội vàng, đánh bại đối thủ sừng sỏ và vươn lên trở thành những thương gia lụa có tiếng tăm. Hãy cùng theo dõi hành trình của Lý Thiện và Trương Thương để khám phá sức mạnh của trí tuệ và sự ứng biến trong kinh doanh. Câu chuyện thứ nhất: kế ứng biến thần tình của thương gia Lý Thiện. Lý Thiện là một thương nhân trẻ tuổi, kinh doanh tơ lụa ở một thị trấn nhỏ ven sông thời nhà Đường. Mặc dù có tài năng và sự chăm chỉ, nhưng anh luôn gặp khó khăn trước sự cạnh tranh khốc liệt của các thương nhân lớn, đặc biệt là Trương Cung, một phú hộ lâu năm với kho tàng kinh nghiệm và mối quan hệ rộng khắp. Trương Cung không chỉ thao túng giá cả, mà còn dùng mọi thủ đoạn để chèn ép các tiểu thương như Lý Thiện. Một ngày nọ, một tàu hàng chở tơ lụa quý từ phương xa gặp bão lớn và bị đắm gần bến cảng. Toàn bộ số hàng, bao gồm một loại lụa đặc biệt chỉ dành cho giới hoàng tộc, bị hư hại nặng nề do nước mặn. Trương Cung lập tức cho người đến mua hết lô hàng với giá rẻ mạt, với lý định sẽ phơi khô và bán lại cho những thương nhân kém hiểu biết. Thấy vậy, Lý Thiện không vội vã. Anh nhớ đến diệu kế của Quỷ Cốc Tử, ứng biến thần tình. Ứng là linh hoạt phản ứng theo tình huống. Biến là thay đổi chiến lược phù hợp. Thần là đạt đến cảnh giới tinh thần cao nhất. Và tình là nắm bắt được tâm tư, tình cảm của đối phương. Anh biết rằng lụa bị ngấm nước mặn không thể phục hồi hoàn toàn, nhưng nó lại có một đặc tính riêng. Nước biển mặn sẽ làm cho tơ lụa trở nên cứng cáp và co rút lại, tạo ra một loại hoa văn nhăn độc đáo mà không loại lụa nào khác có được. Lý Thiện lập tức thay đổi chiến lược. Anh không chỉ âm thầm thu mua một phần nhỏ lô lụa bị hỏng, mà còn làm một việc mà không ai ngờ tới. Anh cho người rêu rao khắp thị trấn rằng anh đang tìm mua những chiếc gương cổ, đèn cổ bị hư hỏng với một mức giá hậu hĩnh. Trương Cung nghe tin Lý Thiện tìm mua những món đồ vô dụng đó, chỉ cười khẩy, cho rằng Lý Thiện đã điên. Tuy nhiên, lòng tham lại trỗi dậy. Ông ta cho người thu gom những chiếc gương và đèn hư hỏng đó, rồi bán lại cho Lý Thiện, thu được một khoản lãi nhỏ. Trương Cung nghĩ, thằng nhóc này đúng là ngốc, ta chẳng cần làm gì cũng kiếm được tiền từ nó. Nhưng tất cả đều nằm trong tính toán của Lý Thiện. Anh dùng những chiếc gương cổ và đèn cổ đó, mài giũa, đánh bóng lại. Anh tạo ra một không gian trưng bày tơ lụa hoàn toàn khác biệt. Anh dùng những chiếc gương cổ để phản chiếu hoa văn nhăn độc đáo trên tấm lụa bị hỏng, và dùng những chiếc đèn cổ đã sửa chữa để tạo ra một hiệu ứng ánh sáng mờ ảo, huyền bí. Khi mọi người đến chiêm ngưỡng, họ không thấy những tấm lụa bị hỏng, mà thấy một kiệt tác của sự tình cờ. Họ thấy những hoa văn nhăn độc đáo và ánh sáng phản chiếu lung linh từ những chiếc gương cổ, tạo ra một hiệu ứng thị giác mê hoặc. Lý Thiện giải thích rằng đây là một loại lụa thiên niên băng tơ, được dệt từ những sợi tơ tằm quý hiếm chỉ có thể thu hoạch khi có băng giá. Anh nói rằng nó mang vẻ đẹp của thời gian và sự độc đáo của tự nhiên. Câu chuyện về lụa thiên niên băng tơ nhanh chóng lan truyền. Các thương nhân nước ngoài, các quan chức địa phương, thậm chí cả người của triều đình cũng tò mò tìm đến. Họ không chỉ mua tơ lụa với giá cao ngất ngưởng, mà còn mua luôn cả những chiếc gương và đèn cổ mà Trương Cung đã bán cho Lý Thiện. Trương Cung, khi nghe tin, chỉ biết tức giận mà không thể làm gì. Ông ta đã thua Lý Thiện không phải vì tiền bạc mà vì trí tuệ và khả năng ứng biến thần tình. Ông ta đã bị Lý Thiện lợi dụng lòng tham để đánh bại một cách ngoạn mục. Từ đó, Lý Thiện trở thành một thương nhân lụa có tiếng tăm. Anh đã không chỉ kiếm được lợi nhuận mà còn tạo ra một thương hiệu cho bản thân, chứng minh rằng sự sáng tạo, sự linh hoạt và khả năng nhìn nhận vấn đề từ một góc độ mới là chìa khóa dẫn đến thành công bền vững. Câu chuyện thứ hai: Nguyễn Khang và kế đánh bại lần lượt của Quỷ Cốc Tử. Ngày xưa, vào thời Lê Sơ, tại kinh thành Thăng Long náo nhiệt, có một chàng trai trẻ tuổi tên là Nguyễn Khang. Xuất thân từ một gia đình nghèo khó, anh ôm ấp khát vọng làm giàu bằng chính đôi tay và khối óc của mình. Anh bắt đầu sự nghiệp buôn bán nhỏ với gánh hàng rong, len lỏi khắp các phố phường.
Trong những đêm trăn trở tìm kế sinh nhai, Nguyễn Khang may mắn đọc được một cuốn sách cổ, ghi chép những mưu lược binh pháp của Quỷ Cốc Tử. Đặc biệt, anh tâm đắc với kế đánh bại lần lượt, một diệu kế trong chiến tranh, dạy rằng không nên đối đầu với toàn bộ kẻ địch cùng một lúc, mà phải phân hóa, cô lập và tiêu diệt từng bộ phận để giành lấy ưu thế. Tình huống thương trường khắc nghiệt. Nguyễn Khang nổi ý định mở rộng việc buôn bán vải vóc, một hàng hóa có nhu cầu lớn ở Kinh Thành. Tuy nhiên, thị trường này đã bị chi phối bởi 3 nhà buôn lớn, thế lực hùng mạnh: nhà họ Trịnh, nổi tiếng với lụa Hà Đông; nhà họ Lê, nắm giữ các mối lái vải từ phương Nam; và nhà họ Trần, có hệ thống cửa hàng trải rộng khắp Kinh Thành. 3 nhà buôn này cấu kết chặt chẽ, tạo thành một liên minh thép, sẵn sàng loại bỏ bất kỳ kẻ mới nổi nào. Nguyễn Khang hiểu rằng, nếu liều lĩnh đối đầu trực diện, cơ hội thành công của anh là vô cùng mong manh. Nguyễn Khang áp dụng kế đánh bại lần lượt như thế nào? 1. Phân tách liên minh đối thủ, ly gián kế. Nguyễn Khang dành thời gian tìm hiểu kỹ về nội tình của 3 nhà buôn lớn. Anh nhận ra rằng, dù bề ngoài liên kết chặt chẽ, nhưng giữa họ vẫn tồn tại những mâu thuẫn tiềm ẩn về lợi ích. Anh quyết định tiếp cận nhà họ Lê, vốn có vẻ kín tiếng và ít thể hiện sự cạnh tranh gay gắt nhất. Anh tìm cách làm quen với người quản lý của nhà họ Lê, khéo léo gợi ý về những cơ hội hợp tác mới ở các vùng ven đô, nơi mà cả nhà họ Trịnh và họ Trần chưa chú trọng khai thác. Anh đưa ra những điều kiện chia lợi nhuận hấp dẫn, hứa hẹn một thị trường mới mẻ, ít rủi ro. Người quản lý của nhà họ Lê thấy có lợi, bắt đầu dao động và dần lỏng lẻo trong mối liên minh với 2 nhà còn lại. Đánh chiếm thị trường ngách, tiên kỳ thủ. Thay vì lao vào cạnh tranh trực tiếp ở trung tâm Kinh Thành, Nguyễn Khang tập trung vào việc mở rộng mạng lưới buôn bán ở các vùng ngoại ô và các tỉnh lân cận. Anh tìm đến các làng nghề dệt vải nhỏ, thu mua sản phẩm với giá hợp lý, đồng thời giới thiệu những mẫu mã mới do mình tự thiết kế, phù hợp với hiếu thị của người dân ở các vùng quê. Bằng sự nhiệt tình và uy tín, anh nhanh chóng xây dựng được một hệ thống phân phối riêng, tạo dựng được lượng khách hàng trung thành, ít phụ thuộc vào nguồn cung của 3 nhà buôn lớn. Từng bước suy yếu đối thủ, thuận thủ khiên dương. Khi đã có một chỗ đứng vững chắc ở các thị trường nhỏ, Nguyễn Khang bắt đầu hướng sự cạnh tranh vào nhà họ Trịnh. Lúc này đã có phần suy yếu do sự rời rạc trong liên minh. Anh tung ra thị trường những mẫu vải mới, chất lượng không thua kém lụa Hà Đông, nhưng giá cả lại mềm hơn. Đồng thời, anh chú trọng vào việc chăm sóc khách hàng, tạo dựng uy tín về sự tận tâm và chu đáo. Nhờ đó, anh dần thu hút được một bộ phận khách hàng vốn trung thành với lụa Hà Đông, làm cho nhà họ Trịnh phải lao đao. Đối đầu và hợp tác với kẻ mạnh nhất, dĩ hòa vi quý. Lúc này, nhà họ Trần nhận thấy sự trỗi dậy mạnh mẽ của Nguyễn Khang. Họ tìm cách gây khó dễ, thậm chí sử dụng những thủ đoạn cạnh tranh không lành mạnh. Nhưng Nguyễn Khang không hề nao núng. Anh chủ động tìm đến người đứng đầu nhà họ Trần, bày tỏ thiện chí hợp tác. Anh phân tích những lợi ích chung nếu cả hai cùng nhau phát triển thị trường, thay vì kìm hãm lẫn nhau. Bằng sự khéo léo và tầm nhìn chiến lược, anh đã thuyết phục được nhà họ Trần chấp nhận hợp tác, cùng nhau chia sẻ thị phần và mở rộng ảnh hưởng. Kết quả mỹ mãn. Chỉ sau vài năm kiên trì áp dụng liên hoàn các kế sách của Quỷ Cốc Tử, Nguyễn Khang từ một người buôn bán nhỏ đã vươn lên trở thành một trong những thương nhân vải vóc lớn nhất Kinh Thành Thăng Long. Anh không chỉ tích lũy được của cải, mà còn được người trong giới kính trọng bởi tài năng và sự khôn ngoan. Bí quyết thành công của anh không chỉ nằm ở việc nắm bắt cơ hội, mà còn ở khả năng phân tích tình hình, lựa chọn đối sách phù hợp và kiên trì thực hiện mục tiêu, đánh bại lần lượt từng đối thủ, từng bước xây dựng nên cơ nghiệp vững chắc. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn luôn thành công và hạnh phúc. Xin chào và tạm biệt.